Chào tất cả các bạn. Hôm nay tiếp tục mời các bạn lại tiếp tục đồng hành và cùng trải nghiệm. Đây trước mắt các bạn đây là quốc lộ 14 và cũng là đường Hồ Chí Minh. Hiện tại đang đứng đây là điểm xuất phát tại thị trấn Pờ Rang. Thì hướng này về hướng 82 và Gia Lai. Thì hôm nay mời các bạn cùng đồng hành trải nghiệm trên tuyến đường này, xem cung đường, cảnh đường và những phương tiện đi lại ở trên con đường này nó như thế nào. Và mời các bạn cùng đồng hành nhé. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Đấy, đây là hướng về Buôn Hồ, về Ban Mê Thuật, đi thẳng đường quốc lộ 14 này. Và mời các bạn cùng ngắm qua cảnh đẹp nơi chỗ mình đang ở và sinh sống nhé. Với những dãy nhà và những nhà cao tầng thì thấp thoáng xa xa, và những phương tiện đi lại thì rất là đông đúc. Đấy. Hôm nay tuyến đường này thì các bạn sẽ trải nghiệm được rất nhiều xe, tại vì đường lưu thông chính và những xe nhỏ, xe to, và trong đó có những chiếc xe công nông. Và trước mắt các bạn thì đã có một chiếc công nông đã xuất hiện và đã thẳng tiến về hướng của chúng mình đây, cùng với các chiếc xe ô tô và xe máy đua nhau chạy. Đấy. Xe này thì xe càng cầm tay lái nhé, không có phải vô lăng. Đấy, các bạn thấy không? Và đoạn đường này thì đang có biển giảm tốc độ. Đấy, khu đông dân cư, nên các bạn đi qua khu vực này phải để ý về cái tốc độ nhé, không có sẽ bị công an thổi phạt tốc độ đấy. Đây là hướng từ thị trấn Pờ Rang qua chợ mới. Đấy. Hướng trước các bạn đây là khu dãy nhà đẹp đẹp ở góc tay phải, đó là khu chợ mới của thị trấn Pờ Rang. Nhưng hiện tại khu chợ mới này vẫn chưa có người buôn bán mấy, tại vì khó rời đi các bạn. Tại vì khu vực chợ cũ thì người ta đã buôn bán quen rồi, nên khu chợ mới này vẫn chưa có người bán. Hiện tại nhà nước xây và đang để không. Đấy. Có nhiều chỗ thì hư hỏng hết, thì lại được rất nhiều người tiểu thương buôn bán, tại vì là chỗ quen thuộc. Còn những chỗ mới sang trọng, sạch sẽ thì lại không có người mua bán và cũng chẳng có ai buôn bán mấy. Đấy, với những phương tiện đang từ trên đền dốc nhìn về phía này cực kỳ đẹp. Đấy, đổ dốc xuống và phương tiện xe to, xe nhỏ đua nhau chạy. Các bạn cùng được trải nghiệm với sự đông đúc phương tiện đi lại thú vị, và trải nghiệm luôn cung đường cảnh đẹp hai bên đường của Tây Nguyên. Và ở đây là khu vực chợ Pờ Rang. Đấy, phương tiện xe đằng sau và xe đằng trước đua nhau chạy, xem xe nào chạy nhanh hơn. Các bạn xem video thì mong các bạn hãy ủng hộ mình bằng tương tác, chia sẻ nhé, và ủng hộ cho mình một lượt đăng ký để mình có động lực sẽ đi và trải nghiệm được nhiều nơi, khám phá Tây Nguyên và những cung đường đẹp để gửi đến tất cả các bạn cùng xem và trải nghiệm nhé. Các bạn thấy khu vực Tây Nguyên bây giờ là phương tiện đông đúc và phương tiện ô tô rất nhiều, tại vì bà con nông dân hiện tại ở Tây Nguyên là có rất nhiều nguồn thu, trong đó cà phê, hồ tiêu, sầu riêng và mắc ca, với các cây trồng khác nữa, đem lại lợi nhuận kinh tế cao. Nên đời sống bây giờ thì thứ nhất là nhà cửa và phương tiện phục vụ cho cá nhân được nâng cao rất nhiều, và nhiều nhà mua được những chiếc xe cực kỳ xịn sò luôn. Và các bạn thấy có một chiếc xe đây là gọi là xe cày ngày xưa đấy. Xe này thì chuyên đi cày đất. Đấy, các bạn thấy không? Hai lốp đường sau to và lốp đường trước là nhỏ. Xe này cày cực khỏe luôn nhé. Và những phương tiện khác đang tiếp tục xô từ trên đỉnh dốc xuống. Dốc này thì tương đối là nó không cao đâu, nhưng mà mình đứng từ góc này nhìn lên thì các bạn thấy là cực kỳ là đẹp. Đấy. Tiếp theo 4 chiếc ô tô đang đua nhau chạy xuống phía hướng của mình đây. Bây giờ thì hướng từ phía trên này nhìn quay lại hướng lúc nấy thì sẽ có một góc nhìn khác và bối cảnh khác, cộng với bầu trời trong xanh mây trắng, thì các bạn nhìn cực kỳ là đẹp mắt. Đấy.
Đoạn này thì những phương tiện xe máy nối đuôi nhau. Đấy, các phương tiện xe máy tiếp tục cuộc đua về nhà, đi làm và một hành trình khác. Mình sẽ review cận cảnh và chi tiết chậm rãi cho tất cả các bạn cùng nắm bắt. Đấy, tiếp tục chúng ta lại nhìn thấy một chiếc xe công nông tiếp tục đua với các phương tiện khác hướng về chúng ta. Đấy. Đây là chiếc công nông chạy bằng vô lăng. Và đoạn này xe máy giao nhau thì ngay chỗ cái bùng binh này, các bạn đi hãy cẩn thận nhé. Phương tiện đi lại nhiều và những khúc cua như thế này nhiều khi không để ý tầm nhìn là sẽ bị xảy ra tai nạn lắm. Tiếp tục những chiếc xe đua nhau chạy. Và tiếp tục mời các bạn lại tiếp tục chuyển đến một cung đường mới và một các nhìn mới nha. Đấy, bây giờ góc nhìn về phía Gia Lai. Mỗi cạnh thì sẽ có một góc nhìn khác nhau. Đấy, các bạn thấy các phương tiện vẫn cứ thi nhau kéo và chạy về hướng chúng ta. Hai ô tô đang đua nhau, xe con chạy trước hay với xe con không chạy kịp xe tải rồi. Tiếp tục chúng ta lại chuyển hướng sang một góc nhìn khác, các bạn cùng tiếp tục. Đấy, bây giờ thì các bạn cùng ngắm hướng lại về Ba Buôn Thuận. Đây là cái ngã ba rẽ vào đường quốc lộ 29. Đây là quốc lộ 29 chạy trong hướng Cư Nga đi Ea Súp. Trước cái nhà cao tầng bên phía góc tay phải các bạn đấy. Đoạn ở đây gọi là Cudet, Cudet Vina. Khu này là chỗ khu công nghiệp, rẽ đường tay phải về hướng quốc lộ 29 là những khu công nghiệp. Và trước đây thì có một số điện gió người ta đã tập kết về đây để làm khu điện gió ở ngoài khu 82 Crong ngoài kia và bên gần Gia Lai, và các khung lồ điện gió rất nhiều. Và những chỗ như thế này là những nơi bà con ở các vùng xa xa tập kết ra ngoài này để đón khách, đón xe về Bắc, về quê hoặc đi chơi du lịch ở các nơi. Đấy, trước mắt chúng ta là một chiếc xe khách, khả năng là nó sẽ tấp vô để đón cái bạn đứng ở bên cạnh đường này. Đấy, sau khi xe khách dừng lại thì đã mở cửa và xuống để bắt khách lên xe các bạn. Đấy. Anh lờ xe đã ra đằng sau và mở cánh cửa để bỏ đồ cho khách. Sau đó sẽ lên xe tiếp tục hành trình. Xe này là xe Hà Nội các bạn, nhưng các tỉnh khác cũng có thể đi xe này để về nơi quê hương của mình. Đấy, sau khi đã bỏ đồ xong thì anh L đã cùng anh khách lên xe và tiếp tục cuộc hành trình. Đấy, cửa đã đóng và xe lại tiếp tục chạy. Chúc Bắc Tài thượng lộ Việt Nam. Còn chúng ta thì vẫn tiếp tục để khám phá cung đường cảnh đẹp Tây Nguyên nhé. Bây giờ thì mời các bạn lại tiếp tục chuyển sang một góc nhìn khác. Đấy, đang đi thì bắt gặp được cái đoạn cây xăng này có rất nhiều xe tải dạng lớn và dài. Trong đó có một xe, các bạn nhìn này, cái bánh của nó là rất nhiều nhá,
2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 cái bánh. Đấy, đường sau và cái đầu phía trước này gồm có 4 cái bánh. 4 cái bánh để là kéo một cái đoạn rơ móc này. Đây là xe đầu kéo. Những cái xe đầu kéo nhỏ mà các bạn nhìn thấy kéo một cái dàn đường sau này rất dài và chịu lực qua một cái trụ như thế này cực kỳ là khỏe. Sẵn đi bắt gặp được và chia sẻ cho tất cả các bạn các bạn cùng nắm bắt và giải trí. Rồi tiếp tục ta lại lấn xa hơn ra ngoài phía này thì các bạn cùng nhìn hai bên đường có những hàng thông xanh cực đẹp. Đấy. Và có những chiếc xe vẫn tiếp tục lăn bánh. Trước mắt các bạn là một chiếc xe máy múc đang chậm rãi tiến về phía trước. Những chiếc xe này khả năng là những chiếc xe ở trong khu vực bãi rác. Xa xa thêm một đoạn nữa thì sẽ có một bãi rác tập kết, nên là xe múc này làm việc ở chỗ đó các bạn. Đấy, ta tiếp cận gần hơn nhưng mà chiếc xe múc này vẫn cứ tiếp tục chạy chậm rãi. Vừa rồi thì có cô áo đứng phía trước đấy định bảo nhờ xe múc quay sang múc đống rác bên phía tay phải đây san bằng lại, nhưng mà anh xe múc không đồng ý hay sao, lại vẫn tiếp tục vẫn chạy. Các chiếc xe vẫn vượt đuổi và chắn xe múc. Con đường này anh xe múc là có quyền nên là anh vẫn đang tiếp tục chậm rãi lấn làn đường, không chịu nhường đường cho các xe khác, buộc các xe khác phải lấn sang làn bên cạnh để vượt, gây cho các xe đối phương đi lại rất khó khăn. Tiếp tục góc nhìn đây các bạn, đây là ngã ba đường tránh qua thị xã Buôn Hồ. Ngày hôm qua đã chia sẻ các bạn ở đầu đường bên kia, và đây là đầu đỉnh đường đi vào từ hướng Gia Lai về. Thì phương tiện đi lại hầu hết bây giờ là toàn rẽ sang cái đường tránh qua thị xã Buôn Hồ này để tránh trạm thu phí. Đây, cái hướng này là về Buôn Hồ sẽ qua Hà Lan, đèo Hà Lan thì sẽ có một trạm thu phí. Và bây giờ thì đã có đường tránh thì trạm thu phí đã giảm mất tiền thu nhập, chắc khả năng phải mất một nửa đó các bạn. Hầu hết các phương tiện biết đường chạy thì họ sẽ chạy đường tránh qua thị xã này, vừa đi đường mới, êm hơn, đẹp hơn và gần hơn. Đấy. Còn những chiếc xe nào mà bắt khách thì họ vẫn tiếp tục đi tuyến đường thẳng qua thị xã Buôn Hồ để bắt khách, nên là vẫn phải qua trạm thu phí. Còn những chuyến xe nào không ấy thì họ sẽ đi đường kia, giảm được tiền chi phí về qua trạm thu phí nha các bạn. Dưới cái đoạn đường này sẽ có một đoạn rất đẹp, ở đây người ta gọi là đồi máy bay các bạn. Và đồi máy bay này thì có một khu đồi máy bay đó là thuộc của quân sự, nên họ sẽ nghiêm cấm không cho lên cái quả đồi này để khám phá. Đấy, các bạn cùng xem các lượng xe lưu thông qua cái đoạn ngã ba này về hướng Ba Mươi Thuật nhé. Tiếp tục các xe khách kéo nhau chạy từ phía dưới dốc đã phăng phăng đi lên, và những chiếc xe phía trên lại tiếp tục đi xuống. Đồng thời những chiếc xe rẽ đường qua thị xã Buôn Hồ sẽ đi đường đó. Đấy, các bạn thấy xe chạy rất tấp nập. Và bây giờ thì mùa cà của Tây Nguyên nên là rất nhiều thương lái họ ra ngay chỗ điểm chốt này để thu mua cà phê tươi về để sấy. Đấy, các bạn thấy không, có một số đi đường chắn và rẽ quay trở lại thị xã Buôn Hồ. Ngay góc ngã tư
tập ngày hôm qua và chia sẻ đoạn video, đoạn ngã tư cuối cùng từ tập ngày hôm qua. Thì đó là cái điểm có thể về chợ Phan Rang và về Môn Hồ được, nhưng mà có nhiều bác tài không quen đường lại chạy thẳng ra ngoài này và lại quay lại. Còn đi về đường kia thì nó gần hơn nữa các bạn. Đấy, góc kia thì có một anh xe tải đi tới đó và quay đầu làm gì đây. Đấy, người ta đang xe trở lại. Và trước mắt chúng ta là một chiếc xe công nông đang chở người trên xe và chạy tới tấp đua với các xe phương tiện khác. Đấy. Các ô tô và xe máy cũng vẫn tiếp tục tăng cường tốc độ để đua nhau chạy về nhà. Và để ý thấy rất nhiều xe Ford Ranger hãng xe Mỹ bán tải rất nhiều, và những xe đẹp không nhé các bạn. Đấy, lại tiếp tục một chiếc xe tải từ trong đi ra. Đi sau đó là một chiếc xe bán tải màu vàng. Tiếp tục sổ dốc. Hy vọng các bạn đang xem đến giờ này thì vẫn tiếp tục ủng hộ mình và cho mình xin tương tác với nhé. Thay đổi không khí và thử nghiệm xem những góc nhìn có thể đem lại sự tương tác cho video và cải thiện được video tốt hơn hay không. Khi xem video thì rất mong các bạn đóng góp ý kiến để mình có thể cải thiện làm tốt hơn. Và các bạn có thể thích những quãng đường nào ở khu vực Tây Nguyên thì có thể bình luận. Mình sẽ cố gắng đi đến những điểm và những cảnh đẹp của Tây Nguyên để chia sẻ cho tất cả các bạn cùng nắm bắt, giải trí và cùng trải nghiệm xem khu vực Tây Nguyên có những gì, sống như thế nào. Đấy. Nên các bạn ủng hộ tương tác cho mình với nhé. Đấy, các bạn thấy lượng xe đi xuống hướng về Gia Lai rất nhiều nha. Tiếp tục mời các bạn xuống điểm có điểm đẹp nhất. Đấy, đoạn này gần tới cái đèo Cati bên kia rồi các bạn. Và cái đoạn này thì cũng có một góc cong cũng tương đối là đẹp để các bạn theo dõi. Đấy, với những chiếc xe bồn, xe chở bồn inox, sau đó là 2 chiếc xe con, 3 chiếc, 4 chiếc, 5 chiếc, 6 chiếc, 7 chiếc và một chiếc trên đi xuống. Đấy, đang thi nhau kéo ga lên dốc với đủ màu sắc rất đẹp. Nhiều khi mình cầm cái điện thoại quay trên tay như thế này, các anh tài xế đôi khi nhìn từ xa tưởng là đang bắn tốc độ, nên là nhiều khi là mấy anh cũng giảm tốc độ và đi chậm lại. Đấy. Đấy, lại tiếp tục đứng ở điểm này và cũng có trước mắt các bạn có một cái đường cũng điểm cong rất là đẹp luôn. Nếu có cái webcam bay ở phía trên thì mình sẽ chia sẻ xuống góc nhìn từ trên cao xuống cho các bạn xem thì cực kỳ là đẹp luôn nhé. Nhưng mà bây giờ thì không có thì mình sẽ chia sẻ tầng phía dưới, các bạn xem và thông cảm nhé. Cố gắng chọn những góc quay, những điểm nhấn để cho các bạn có thể là quan sát được bao quát nhất. Đấy, xa xa có những khu đồi bên kia cực kỳ đẹp nhé, cộng với
trời xanh mây trắng ở phía trên, tỏa một ánh nắng rất là đẹp. Các bạn thấy bên đường có những hàng bông quỳ mới chặt nên là lá non chưa có bông nhé. Và mùa này là mùa bông dạ quỳ. Những nơi mà có những bông dạ quỳ mà cây lớn ra hoa thì mùa này đã đổ bông và rất là đẹp luôn. Vừa rồi Gia Lai cũng đã tổ chức một lễ hội hoa dạ quỳ ở núi lửa gì đó, mình cũng quên tên mất rồi, cực kỳ đẹp nhé. Đây là một cái loài hoa đặc trưng của Tây Nguyên. Khi các bạn đến nói đến hoa dạ quỳ là một cái loài hoa đặc trưng của Tây Nguyên các bạn. Đấy, ở dưới gốc thì có một chiếc xe lu vẫn đang từ từ tiến về hướng chúng ta đây và chạy rất là chậm. Thì mình cũng chờ cái xe này lên mà mình sẽ review qua cho các bạn cùng nắm bắt xem cơ cấu bên ngoài của một chiếc xe lu nó như thế nào. Đấy. Cùng có 2 bánh đường sau và 1 bánh đường trước và nó chạy rất là chậm. Đấy, trước mắt các bạn là một chiếc xe bồn chở bê tông và các phương tiện xe máy cũng đang từ từ tiến lên đỉnh dốc. Đấy, xe lu đã tiến lại gần chúng ta hơn một chút rồi. Các bạn cùng xem cận cận nhé. Đấy, toàn bộ xe lu là bằng sắt và cực kỳ là nặng nên là nó chạy cực kỳ là chậm. Đây, bây giờ các bạn cùng xem chi tiết của chiếc xe lu này, nhìn cực kỳ là đẹp nhé. Đấy, những bánh xe có những chiếc lỗ, không biết là người ta để những chiếc lỗ này để làm gì. Và anh xe lu thì cứ chậm chạy, trên thì có ô che nắng và cứ từ từ thẳng tiến lên để dốc, không gì phải vội, mà vội cũng không được, tại vì ga số từng đó không thể đi lên nhanh hơn được nữa. Đấy, với những hàng thông cực kỳ là đẹp. Bây giờ thì góc nhìn từ đây và góc nhìn này thì cũng gần đến với cái góc nhìn đẹp nhất của khu đèo Cati này rồi. Đấy, trước mắt các bạn là đèo Cati và chỗ đó là cũng thuộc một cái đỉnh cao. Khu này thuộc của quân sự, bây giờ đang của quân sự, họ đang viết bảng cấm khu vực này để lên cái đỉnh dốc này và quay phim chụp hình ở phía trên đó. Hoặc là người dân thì có thể làm ven xung quanh cái khu đèo này thôi, đồi này thôi. Hồi trước kia thì họ trồng lúa, trồng đồ lên tút trên đỉnh đèo các bạn, nhưng bây giờ thì hình như là không trồng nữa rồi. Và quanh đây thì người ta trồng rất nhiều sầu riêng nhé. Đấy, len lỏi với những quả đồi có những trụ điện 500 kV và những chiếc anten hai bên. Họ thiết kế một cái trụ điện 500 kV cực kỳ là đẹp nhé các bạn. Và nó đứng ở giữa trời giữa đất qua 5 tháng, bền bỉ, cung cấp nguồn điện đưa từ Bắc vào Nam cho tất cả chúng ta sử dụng. Đấy, các bạn thấy những chiếc công nông vẫn đang phăng lên đường. Thì cái đây bắt đầu vào chuẩn bị mùa cà phê. Nếu mà chiều đến các bạn đứng ở những chỗ điểm như thế này và quay những chiếc xe công nông đi làm về thì cực kỳ là đẹp, cực kỳ là nhiều luôn. Chiều tối về thì các công nông sẽ đua nhau chạy và trong đó chở những chuyến cà phê nặng trên xe. Thì các bạn mà ủng hộ video mình sẽ có chia sẻ tiếp cho các bạn một video clip về những xe công nông đi trên con đường này sẽ như thế nào, những chiếc công nông chở cà về như thế nào. Đấy, thì sẽ chia sẻ cho các bạn cùng nắm bắt được chi tiết. Các bạn ủng hộ tương tác cho mình với nhé.
thì chúng ta sẽ chuyển sang một góc nhìn khác, sẽ đẹp hơn. Đấy, bây giờ thì góc nhìn từ đoạn này các bạn sẽ quay được hướng từ phía trên đỉnh đồi có một góc cua và xuống đoạn điểm thẳng và quay tiếp tục một góc cua tiếp. Trước mắt các bạn thì có một đường hướng phía tay phải và hướng về một cái nghĩa trang của Crong Búc, và phía trên đó có một điểm cua cũng rất đẹp. Sau cái đoạn điểm cua này thì mình cũng muốn chia sẻ cận cảnh và hơi lâu video một xí để cho các bạn ngắm được chi tiết nhất và trải nghiệm được cái thực tế trên con đường này. Ở mình thì có thể là đi rất nhiều lần qua đây và cũng ngắm được rất nhiều lần rồi thì nó quen thuộc, nhưng mà các bạn ở những vùng khác có thể là chưa trải nghiệm qua bao giờ, có thể là cảm thấy thú vị với những cung đường, với những cảnh đẹp xung quanh, những cây cối và những phương tiện đi lại lưu thông trên con đường này. Đấy, chiếc xe con và xe tải đua nhau chạy, nhưng mà xe tải đã ép xe con không thể vượt qua được. Nhưng mà đến cái điểm mà bằng phẳng thì xe con sẽ vượt qua xe tải nhé. Trọng lượng của xe tải chở hàng nặng nên không thể lấn làn được. Đây là chiếc xe con vẫn đang tiếp tục đi đằng sau các bạn. Hai bên đường các bạn để ý là có đèn đường rồi nhé. Thì cái đèn đường này cũng mới lắp đặt sau này. Hồi trước kia thì khu vực này không có đèn đường đâu. Nhưng bây giờ thì chúng ta đi qua cái đoạn này thì có thể yên tâm là đã có khu đèn đường hai bên sáng để cho chúng ta thoải mái lưu thông, tầm nhìn và đỡ ảnh hưởng và có thể an toàn hơn khi đi về cung đường vắng này. Hồi trước kia thì cái khu đường vắng này thì nó sẽ có những vấn đề về an ninh trật tự một xíu khi mình chạy qua những cái con đường này về đêm, nhất là những người phụ nữ hoặc đi một mình. Bây giờ thì có những dàn điện đường này thì nó sẽ an toàn hơn và sẽ trải nghiệm cung đường về đêm có thể thú vị hơn. Đấy, bây giờ thì mình quay nhìn ngược lại cái điểm mình mới đứng ở góc phía xa xa được kia. Đấy, cũng theo tuyến đường theo hình chữ S nha các bạn. Từ đây rẽ cong về phía kia và lại tiếp tục lại cong trở lại thành một cái chữ S, theo cái uốn lượn theo quả đồi, đỉnh đồi các bạn. Hai bên là thấp hơn và đây là đỉnh dốc nên là chạy cái mon men con đường này trên cái đỉnh. Đấy, trước mắt chúng ta lại tiếp tục một chiếc xe công nông đang tiến về chúng ta tiếp. Đấy. Bây giờ thì các bạn cùng ngắm cái quả đồi bên đó. Đó là đều hướng bên này nhìn sang quả đồi thì cực kỳ đẹp nha các bạn. Đấy. Và nhìn xuống phía dưới
Ok, có lá cờ đó là chỗ nghĩa trang Cờ Đông Búc. Và các bạn cùng trải nghiệm ở góc nhìn từ trên cao nhìn xuống khu đồi phía dưới, và xa xa những thấp thoáng những quả đồi tít ở phía chân mây ở xa xa kia. Các bạn quan sát rất nhiều cái sầu riêng nhé. Đấy, cực kỳ là đẹp. Đấy, bên đó thì cũng đã thấp thoáng những cái quạt gió, điện gió. Bắt đầu từ khu vực xa xa ngoài này một xíu sẽ bắt gặp được rất nhiều điện gió. Bây giờ thì hướng nhìn lên phía về Gia Lai. Đấy, cung đường đoạn này cũng có điểm cong và điểm nhấn view cũng rất là đẹp. Các bạn để ý đi từ Bắc vào Nam, đi theo trục đường, thỉnh thoảng là bắt gặp được những đường điện 500 kV này, chạy cũng tương đối là gần với quốc lộ, các quốc lộ từ Bắc vào Nam. Mình để ý là thấy cái cột điện 500 này rất nhiều và chạy theo cái dọc đường này mình thấy được luôn các bạn. Đấy, cũng từ điểm dưới đó và điểm này cũng là có một điểm nhấn, một điểm cong, và phương tiện lại tiếp tục sổ từ trên dốc xuống. Ở gần đây thì lại có thêm một cái chỗ vá lốp và xe ô tô, và chiếc ô tô đang nằm chờ khi có sự cố xe ở trên đường và có gọi điện thì họ sẽ tiếp tục đến và phục vụ vá lốp, sửa xe để cho chúng ta lưu thông tiếp tục tốt hơn. Bây giờ thì chúng ta quay nhìn ngược lại thì vẫn thấy được quả đồi đèo Ca Ti dưới đó, và những chiếc xe vẫn tiếp tục bò lên dốc. Những chiếc xe nhẹ thì chạy rất nhanh, còn những chiếc xe mà chở nặng thì sẽ đi chậm rãi. Đấy, bây giờ thì từ góc nhìn này cũng có hai bên đường tả ly, do điện dốc cao nên là người ta là phải hạ bậc đất xuống, hạ đường xuống, mặt đường xuống để cho thấp, dễ đi lại hơn. Thì hai bên đường sẽ có hai nhịp, một nhịp cạn nước, lên trên là tiếp một nhịp nữa. Và hướng này thì chúng ta gần đi đến với, ở ngoài này người ta gọi là Nam Đàn, xã Cơ Bô. Và ngoài này thì cũng là chỗ trung tâm huyện mới được tách ra ở thị xã Buôn Hồ, trung tâm hành chính mới. Tí nữa đi qua đó thì mình sẽ tiếp tục review cái chỗ trung tâm đó, ngã ba trung tâm, cho các bạn cùng nắm bắt. Ở nhà mình lên tới đây có tầm trên chục cây nha các bạn. Đấy, và bây giờ ta nhìn ngược trở lại, bắt gặp những hàng thông, những phương tiện tiếp tục di chuyển. Và xa xa trên kia các bạn thấy có 3 trụ điện, 3 trụ điện đứng gần nhau, và theo một kiểu khác, đoạn nó giống kiểu đoạn cong để hướng một cái điểm cong dây điện về hướng khác, nên là họ làm 3 trụ gần nhau để chịu lực chịu tải các bạn. Và 3 chiếc ô tô còn đang tiếp tục tiến về gần chúng ta hơn. Đấy, một chiếc bán tải Ford, một chiếc
24 chỗ rất đẹp. Và xa xa vẫn tiếp tục những chiếc ô tô khác đang sổ dốc và hướng về chúng ta. Hai bên đường thì các bạn để ý thì cống và tạ ly chắn hai bên đường mới làm xong, cực kỳ mới và rất đẹp nhé, bảo vệ những chiếc xe khỏi lao xuống vực. Đấy, bây giờ thì ta lại nhìn tiếp tục ở hướng xa hơn một xí, từ đoạn đường cong sụt xuống đoạn dốc và tiếp tục lên đoạn dốc bên kia. Ở điểm này ta có thể quan sát thấy được thêm 3 trụ điện nữa, là thành 6 trụ điện đứng gần nhau. Đấy, cực kỳ là đẹp. Và những chiếc xe tiếp tục lẩn bánh tiến về ban mỹ thuật. Các bạn để ý phía trên những đám mây trắng vẫn lượn lờ bay, kết hợp những bầu trời trong xanh rất là đẹp. Thỉnh thoảng những đám mây nó sẽ che ánh nắng mặt trời và cực kỳ mát. Hiện tại mình đang đi ở giữa gần trưa nên là trời ánh nắng rất đẹp và nắng rất gắt. Đấy, bây giờ sẽ hướng về gần tới Nam Đàn. Đây là những người dân ở ngoài Nghệ An, họ vô đây họ lấy tên ở ngoài quê vào đây đặt cho ở đây luôn. Đấy, tiếp tục trước mắt các bạn lại một đường cong rất đẹp. Tiếp tục một đường cong tiếp theo của phương tiện lại tiếp tục di chuyển về gần chúng ta hơn, bắt gặp những đám mây tiếp tục. Đây là một điểm cong cũng là rất là đẹp, và chỗ này khuất tầm nhìn nha các bạn. Đấy, tiếp tục di chuyển gần đến với huyện mới Crong Búc, với quang cảnh đường hai bên, gian điện đường, cây cối. Đám mây đoạn này thì ít mây hơn. Đấy, đây là trước mắt các bạn, đây là một cái ngã ba, và bên phía tay phải các bạn đây là chỗ trung tâm hành chính huyện Crong Búc. Bây giờ giờ học sinh đi về nên là rất nhiều em học sinh đang đi xe đạp điện và đang chờ qua đường. Đoạn này đường xe cộ đi lại nhiều nên là đi qua đường hơi khó. Đấy. Và các bạn cũng lại tiếp tục bắt gặp được những cây thông trước mắt đặc trưng của Tây Nguyên, rất đẹp nha các bạn. Đấy, cổng chào đó là cổng chào đi vào chỗ trung tâm hành chính huyện. Ở mình lên làm thủ tục phải chạy lên tận trên này các bạn, làm thủ tục đi về mất thời gian lắm. Sau này sẽ sáp nhập vào thị xã Buôn Hồ thì sẽ gần hơn. Đấy, bây giờ các bạn học sinh đã qua đường rồi. Đấy, xa xa phía dưới đó là cái cầu ở huyện Crong Búc, một cái cầu cũng tương đối là đẹp và dài nhá. Và các xe ở dưới vẫn đang tiếp tục đi lên. Mình sẽ xuống dưới đó và chia sẻ cho các bạn cùng ngắm lại quang cảnh xung quanh chiếc cầu và thiết kế chiếc cầu như thế nào. Chúng ta cứ tiếp tục chờ những chiếc xe. Để các bạn thấy để ý không? Những chiếc xe đi lên rất chậm. Nhiều khi là họ tưởng mình đang bắn tốc độ nên là họ không dám chạy vượt và cũng chạy rất chậm. Đấy, vậy là cũng kết thúc hành trình trải nghiệm tuyến đường quốc lộ 14. Và đây cũng là đường Hồ Chí Minh đi qua thị xã Buôn Hồ.
Và hướng đây thì hướng về Gia Lai, Ea Leo, và hướng ngược lại thì về Buôn Hồ và qua Ban Mê Thuật. Thì cũng chia sẻ, nắm bắt và cùng trải nghiệm tuyến đường cảnh đẹp và những phương tiện đi lại ở trên trục đường quốc lộ 14 này. Và phía xa xa bên kia thì có trung tâm y tế huyện Crong Búc. Đấy. Bên phía này cũng có cánh quạt gió này, và bên phía này cũng quạt gió rất nhiều. Một dãy từ đây về tới 82 và đến Ea Leo thì riêng một cái dãy khu vực này đi theo một cái luồng rất nhiều quạt gió. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì quan sát cái quạt gió nào cũng không hoạt động nhá, vẫn đứng im một chỗ không hoạt động. Đấy, theo xu hướng và làm rất nhiều quạt gió, nhưng mà bây giờ là không cho họ chạy thì những lượng điện gió đó sẽ không bao giờ phát ra được điện để mà cung cấp bán lên điện lưới. Thì đây là có hình thức là đầu tư vẫn đang chôn vốn, không biết là do là quá tải hay là do vấn đề gì mà hiện tại bây giờ những quạt gió vẫn đang còn là đứng im tại chỗ nhá. Một quạt gió là biết bao nhiêu tiền của. Đấy, hiện tại mình đang đứng ở giáp đầu, đây là chỗ nhịp cầu. Người ta làm những cái mối như thế này để chống rung nhé. Khi rung là nó có sự xê dịch cái chân cầu để nó đỡ ảnh hưởng đến cái bố cục của cầu. Đấy. Đấy, qua bên này quan sát luôn cả góc bên phía này nhá. Đấy, phía trên này nhìn xuống, ở dưới đó là có những vườn cà của người dân. Xa xa kia thì cũng có một cái hồ nước với đầy đủ những cây ăn trái. Đấy, vẫn cứ len lỏi theo những trục đường là có những cái hàng thông đặc trưng ở khu vực Tây Nguyên, và như ở khu vực Đà Lạt đều có những cây thông đấy các chị. Cái thông đó thì trồng từ thời Pháp từ lâu rồi, nên là những trục đường chính vẫn đang để giữ lại những cây thông để chắn gió và bảo vệ hai bên đường. Thì cũng luôn tiện ngày hôm nay đi khám phá tuyến đường, trải nghiệm cảnh đẹp và chia sẻ những phương tiện lưu thông trên tuyến đường, giải trí nắm bắt ở khu vực Tây Nguyên. Và rất mong các bạn khi xem video thì ủng hộ cho mình bằng một cái động lực nhé, để mình có tinh thần để chia sẻ được nhiều khu vực cảnh đẹp và con đường của Tây Nguyên đến tất cả các bạn, giải trí cùng tham quan khu vực Tây Nguyên qua màn ảnh nhỏ nhé. Xin cảm ơn các bạn đã đồng hành và theo dõi ủng hộ từ đầu video đến giờ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các tập tiếp theo nhé.